Nào, chúng ta cùng đến với vụ án thứ tư. Marriage in Made in Heaven. Mariage nghĩa là gì ạ? Mariage nghĩa là đéo hiểu. Một vụ tai nạn giao thông. Kẻ gây ra tai nạn đã bỏ chạy rồi. Đã đến lúc chúng ta phải đi điều tra rồi. All right, gentlemen, I just got this handed to me. A hit and run felony at Ray's Cafe, 208 North Los Angeles. Đâm trước cửa quán cà phê luôn. Patrolman on site, the coroner's on his way. Get down there, see if you can find any witnesses who can put a make on the car. Tìm thấy nhân chứng để xác định chiếc xe. Here we go. Trên đường đi chúng ta có thể ghé qua làm một ly Starbucks. Tôi thiếu ngủ quá. Này, điều tra quán Ray cà phê thôi. Thì mẹ mày tránh ra. Cút mẹ mày đi. Không thấy đường bố mày đang đi à? Thấy đường bố mày. Here we go, man. Cảm giác game nó hơi giật nhỉ. Anh em có bị giật trong cái này để thế này nó mượt này. Go. Nhanh mẹ mày lên. Lên đấy. Mẹ thằng đồng đội. Lên đấy. Xin mày đây. Looks like the DA is going to press charges. Anna Rodriguez might do time. I'll speak to the DA. She suffered enough. I don't know, Cole. She's an easy make, and the DA likes convictions. I'll convince him to let her go. How you do that? I'll give him something better. Quán cà phê ở trong ngõ à? Wow. Quán cà phê ở trong ngõ à? Vào kiểu đéo gì? What the fuck? Sao anh nghỉ Scum về? Anh có nghỉ Scum đâu? Scum nghỉ anh mà. Anh có nghỉ đâu? Quán Ray cà phê 4 giờ 34 sáng. Ui, chết luôn. Để mẹ mày đâm chết tươi luôn. Fuck. Anh em ở đời thấy tai nạn giao thông bao giờ chưa? Ngày xưa tôi hồi tôi học cấp 3 tôi thấy có mấy vụ đâm tàu đâm cán nát bét. Kinh vãi. Over here. Ngày xưa tôi đi học ở tại vì đối diện ở ngõ tôi là cái đường tàu ấy. Thi thoảng cũng có mấy vụ mà băng qua đường tàu xong rồi bị tàu đâm nát bét luôn. Car hit over there and he ended up here, dead on impact by the look of it. Have you canvassed the area? The only one with anything ususeful to contribute is the young lady over Người there. thứ nhất đấy là She thông lives tin. above the bar. Cuộc sống trên quán Her bar. name's Perry. Salon Perry. No, it's not a stage name. Đây không phải là nghệ 24 danh. years old, she left Kansas to 24 follow the tuổi, yellow brick rồi road. Canada theo đuổi con đường That's vàng. so. We'll take a formal statement later. Right now we're going to take a look around. Yes, sir. Chúng ta sẽ lấy lời khai sau. Bây giờ chúng ta sẽ đi xem xét hiện trường trước. There it is. Quên mẹ nút gì để bấm xem xét hiện trường rồi. Phelps, you should take a look at the body. Poor guy didn't stand a chance. Anh chàng tội nghiệp không có một cơ hội sống sót. Xem người nút nào ta? Quên. Careful where you stepping, Phelps. I don't come down to the station Landed on his house and face tap and ended dance up on your here. desk. Car must have Đập struck mặt him xuống from đất. behind. Chiếc xe tông từ đằng sau. Trong túi có cái gì đây? Ví. Manh mối mới. Notify next of kin. Thông báo cho người thân. Có địa chỉ nhà rồi, có tên rồi, căn hộ rồi, tiền $1. Hết rồi đấy. Tay có gì không? Tay chả có cái biểu gì. Cái lồn gì đây? California Life Fire and Life. Thư bảo hiểm. Madison has life insurance. Bảo hiểm nhân thọ à? À. What the fuck? Sum of 16.000. Đéo hiểu cái gì cả.
Mặt thì sao? Mặt không sao cả. Không có manh mối gì. Tay này thì sao? Đéo có gì nốt. Hết rồi đấy. What have you got on the victim? From all reports, Tất he cả was báo cáo. intoxicated Anh at ta the đang time say of the xỉn vào lúc accident. bị tai nạn. I'll know how intoxicated once I've done the autopsy. Looking him over now, I'd say he died on impact. What about the chest wound? Isn't that inconsistent? Very common in auto injuries. Look for a car with a prominent hood ornament. Those things are killers. Tôi thấy bạn ấy dép inbox để mình gửi tiền ta. Nào, cái gì đây? Vệt máu dài trên đường. Body traveled a good Xác 20 nhận feet. lô dài khoảng 20 feet, 6 mét. Dài thế, để xem lại gọi là đâm xong rồi kéo lê xác à? Mũ à? Mũ có gì không? Xem được cửa hàng mũ, mua được mũ ở đâu? Đéo có tên mũ, đéo có cái đéo gì để xem vậy. Đéo có cái lồng để xem mũ ạ. Đéo có hãng, mũ đéo có hãng. Vệt máu xem None of rồi. the same, are they? Vệt máu ở đây. This blood is a long way from the body. Xem hãng gì, Dior hay là Chanel, Gucci mình còn biết. Mình còn đến hỏi em có phải đâm nhau vì chiếc mũ không? Đấy, biết đâu tranh chấp gọi là tranh chấp mua mũ. Mũ là hàng limited, tranh chấp không mua được mũ So thế the là driver người ta managed giết to luôn. brake before the impact. Có vết xe phanh, nghĩa là đã phanh rồi. Vậy liệu đây là có phải là một vụ tai nạn thật không? Hay là một vụ giết người? Có dấu lốp xe chứng tỏ là xe đã cố gắng phanh trước khi bâm rồi. Liệu rằng It's all yours, detective. mình còn xem cái gì đâu nhỉ? 1, 2, 3, 4, 5 đúng rồi ta. A, B, C, D. Xem còn dấu vết gì nữa không? Find anything interesting? Hết rồi đấy. Nào, ra nói chuyện với nhân chứng thôi. Hello, chào em yêu. Baby. Miss Perry, Yes. Perry Blatterbird. I'm Detective Phelps. This is my partner, Detective Bukowski. Xin chào cô Perry Blatterbird. Can you tell us what happened? Well, I came to the window because I heard people arguing downstairs. Tôi ra chỗ cửa sổ vì nghe thấy tiếng ở dưới cửa. Bạn là nói thật hay nói giả vờ ta? Câu trả lời câu hỏi rất bình thường. Tôi chỉ ra cửa sổ vì tôi nghe thấy tiếng. Nghe có vẻ là thật đấy. Nghe có vẻ là thật đấy. Một thì sao? Then what happened? I saw a car hit that poor man and knock him down the street. Yes, tôi thấy một chiếc xe đâm của người đàn ông đấy. Mô tả đây. What kind of car was it? A dark red Lincoln Continental. Một chiếc Lamborghini. Wow. Trông một quả nhân chứng này uy tín đấy chứ nhỉ. Mà nghi ngờ không ta? Mình có nên nghi ngờ không ta? Mình có nên nghi ngờ không nhỉ? Không, con này là làm nhân chứng thật mà. Nói thật đi. Did you see the license plate?
Only the first three Legit letters, mà, I'm legit afraid. mà. Không nghi được, legit mà. 3C8. 3C8. Tell me more about the argument you heard. Well, there were two voices. A man and a woman. That's all. Nghi ngờ. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. Trying to find work as an actress, and things are pretty difficult. Cough it up, sister. We don't have all night. Khai đi. People arguing? They were husband and wife. Đấy, I could thì tell by mẹ- what she was yelling. Còn định lên báo cái lồn à? Very embarrassing for the man. Thank you, Miss Perry. 3 trên Your 3 đúng. information has been very 3 helpful. trên 3 đúng. Ok chưa? You really think so? Thánh chọn sai. Ok chưa yêu Hope cây you ơi? find that driver and put him 3 away. trên 3 đúng. Ok chưa? Ok chưa yêu cây ơi? Yêu cây đâu nhỉ? Không thấy comment nữa nhỉ? Give it a rest, Bukowski. Chưa thấy yêu cây comment gì cả. Yêu Let's cây see what ơi. the patrons have to say. Chưa thấy comment gì cả. I'll take Chưa the thấy comment gì bartender. cả. You work the rest of the room. Nói chuyện với bartender à? Ok. Yo, what the fuck, man? I'm Detective Phelps of the LAPD. How can I help, Detective? Name would be a good start. Dudley Lynch. Hired help. I run the place when the owner ain't around. Trông coi chỗ này khi chủ không Where ở is đây the à? owner? He stepped out. Somebody had to take Lorna, Mrs. Patterson home. Lô ra bà Pattinson à? Quan hệ với nạn nhân về vụ đâm What can được you bỏ tell sản. me about the accident? Not a lot. Không He nhiều was lắm. busy in here, and all I heard was the impact. Mắt là hơi đảo, mắt là hơi đảo ấy nhá, mắt là hơi đảo ấy nhá. Để mẹ mắt là không nhìn thẳng đâu này. Nghi ngờ thì sao? So what was he doing outside? It's against licensing regulations to drink on the sidewalk. Lester and Lorna were having a fight. Lúc đấy càng The cãi owner nhau made him chủ take it outside. cửa hàng bắt họ phải ra ngoài It was cũng pretty khá lộn ugly. xộn. Quan hệ với nạn Did you nhân. know the victim? Quan hệ bằng đường Yeah. lô đít hay đường mồm? Lester Patterson. He's a regular here, or he was. Anh ta là khách ở đây, từng là đúng hơn à. Mắt không đảo, mắt nhìn thẳng. Trông mặt là có vẻ nói thật. Có vẻ nói thật đấy. Not one of your favorite customers? Lester was special, but not my kind of special. Nhưng không phải đặc biệt của tôi. Was À. Lester drinking alone? No. He came here with his Anh ta wife. đến đây với vợ à. She didn't seem too interested in the booze, Tôi though. không quan tâm tới rượu. Tiếng cãi A cọ. witness overheard an argument. Lester and Lorna. Lester There's and nothing Laura. like airing Không your có gì dirty phải cáo laundry cho in người xem public, lưng. is there? Mắt lại đảo đi. Mẹ mắt thằng này lại đảo rồi. Nhưng mà hơi khó đấy. Dùng trực giác thì sao? Nghi ngờ. Xét trắng. Why was Lorna Patterson in such a hurry to leave? What is going on here? Lorna was pretty upset, so Leroy took her Lorna home. buồn bực. Lên Leto. Lorna and Leroy are close. Lola and Leroy rất They've thân been thiết. talking about opening a new bar. Leroy. Leroy. Leroy Sabo, Chủ the quán. owner. À, kế hoạch làm ăn à. How long have Lorna and Leroy been talking about this new bar? Who knows? Ai mà biết được. I just served the drinks. Tôi chỉ là một người phục vụ rượu. Có cái đầu buổi. Phục vụ mà biết thế nhiều thế. Bartenders hear all sorts of things. Are you gonna tell me, or do we have to start playing rough? Bắt buộc ấy. When Lester was drinking, he treated Lorna like dirt. He gambled away all their money. Tiền Lorna của gia pitched đình thì Leroy bà about cái the sạch. Nó bar. la I về để don't sắp know how rồi. interested he is. Is Leroy doing well? Leroy làm ăn Hell tốt no. chứ. The only thing keeping this place afloat are the poker games. Bài poker. Mình vào làm một tí thì sao? Thanks for your help, Lynch. 4 trên I'm 4 gonna đúng. need you to sign a statement with the patrol. 4 trên 4 đúng. Sure, no problem. 4 trên 4 đúng. Chưa thấy ai khen Did cả. anything out of the regulars? Chưa thấy khen. They weren't giving too much away. Làm They tí liked poker thì watching sao? Lester and Lorna go a few rounds every other day. And Lester was a fan of the love tap. Làm tí poker thì sao? Here we go đấy. Oh So this is why everybody comes to Ray's. Đẹp mẹ ra vậy. Chơi tí đấy. Cho chơi tí đâu. Alo. You could What use the phone now? in the back of the bar. Call in what we have on the suspect vehicle.
Đéo cho trời. Ra đằng sau quán bar có điện thoại để gọi không nhỉ? Điện thoại nào để gọi ta? Cho ra đây làm cái đéo gì ta? À, điện thoại bên này. Đây rồi, đây rồi. Điện thoại. Điện thoại mặt ngoài à? Fuck Kino. Chỉ xe cảnh sát mới được nhận tin từ tổng đài à? Đấy, rồi lên xe cảnh sát ngồi rồi. Tao đi ra đây. Nếu cho ra chó này. Đấy, nó cho ra đằng sau này ăn cứt à? Điện thoại, tôi muốn gọi điện thoại. Tôi muốn gọi điện thoại. I got friends looking. Cút ra. About $5. Yo. I swear this town is going straight to hell. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need to run a partial license plate, 3 Charles 8. Cross-check possible Lincoln owners. Suspect vehicle is a red Lincoln Continental. Just a moment, Detective. Only one possible make on that license. Registered to a William Shelton, 738 West Temple Street. Thanks, ma'am. Looks like we caught a break on this one. Có vẻ đây là chúng ta gặp may à? Rồi, đến lúc rồi. Lên xe thôi đồng chí ơi. Đến lúc đi chúng ta đến nhà của nhân chứng rồi. Làm nhà của thủ phạm rồi. Nghi ngờ đây là một vụ mà mày cuộc tình tay ba. Sau đó xe tới đâu? The women don't find you handsome, they should at least find you handy. Mình đến quán cà phê rồi mà đúng không nhỉ? Mình đang ở quán cà phê rồi, mình sẽ đến quán này. So the wife was there when it happened, but then left the scene. Right. That's pretty unusual behavior. She could be in shock. I saw some people do some strange things in war after the fight. Maybe she doesn't give a fuck. Có thể bà ta rất quan tâm. Theo lời khách quen ở quán trông bà ta là một người tuyệt vời. You don't think... Phelps, the guy was run over. So it worked out well for this broad. So what? Maybe she deserved to catch a break. Bà này ghét chồng, tự nhiên chồng chết, xong bà này kiểu có cái hành động rất là đáng nghi. 459 with possible suspects inside at 829 South Olive. Unit to handle code 2 identified. Trên đường đi giải cứu người dân cái đã. Mát tiếng có hơi to không có cổng nhỉ? Các cậu thấy tiếng có hơi to không? Tôi là thấy to vãi luôn. Đấu má cho tí nhỏ rồi tút được không? Tùy chỉnh âm thanh. Đang lưu nội dung xin đừng tắt máy. Ok. Test to chưa, đỡ chưa? Jesus, Cole! Không biết gì cả.
không biết gì cả nhá. Vẫn to à? Lỗi tại âm thanh to ấy, không phải lỗi tại tôi đâu. To vãi rồi. Hay là tiếng đấy, này là tiếng âm nhạc nhỉ? Này. Quên mất. Đỡ chưa nhỉ? Đỡ chưa các cậu? Đỡ chưa? Ok chưa? Ok chưa? Đẹp chưa? Đẹp chưa? Tôi thấy là đẹp rồi đấy. Any central unit, any central unit. 459 with possible suspects inside at 829 South Olive. Unit to handle code 2. Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Here we go đấy. À, Amateur Hour. Tập làm amateur à? Amateur là gì ta? GTA. You got that safe open yet or what? Your girlfriend is looking over my shoulder again. I swear she says one Okay, more word. điện mẹ Việt hóa của tôi đâu? Best if you let him work. Floyd, you better hurry up. That was a hell of a crash we made getting in. Việt hóa của tôi đâu? LAPD, hands up, all of you. À đây. Jesus! Jake, Morty, come and blast this cop! Đừng để nó thoát, đừng để nó thoát. Upstairs. Upstairs. This wasn't my idea, Mr. You keep an eye on the girl. Địt mẹ mày. Thay đạn cái. Nhầm, bắn vào tường rồi. Chết mẹ mày chưa? Chết mẹ mày chưa? Chết mẹ mày chưa? Chết. Chết mẹ mày chưa? Thôi. Cứu với. Đồng nghiệp ơi, đồng nghiệp ơi. Chơi kiểu Rambo luôn. Đồng nghiệp đâu rồi? Give it up, LAPD. Trời, đồng nghiệp phế đấy. Chết mẹ mày chưa, bắn phát đầu luôn. Nhưng mà sai rồi, đéo phải được bắn vào đầu nó. Hey, đồng đội phế vãi rồi, mình cân 3 rồi. Đồng đội có mấy một thằng nếu xử lý được. Đi mẹ đồng đội phế điên. Đâu hiểu kiểu gì. Cay vãi lì. Hey. This is 11K. We'll have... Mẹ bắn chuẩn quá, cũng sai cái cậu bạn. Bắn chuẩn quá, bắn phát đầu nó luôn. You got that safe open yet or what? Lúc đó bắn mà mình bị xám màn hình là mình gần chết đấy. Honey, it's best if you let him work. Honey, chính là con này là đồng phạm này. 3 đứa đồng phạm. 4 đứa là đều ăn cướp, là đều là đồng phạm hết. Và mình phiệt hết. LAPD, hands up, all of you. Jesus! Jake, Morty, come and blast this cop! Ra bắt con này luôn. They're upstairs. Upstairs. This wasn't my idea, Mr. You keep an eye on the girl. You're loose, mister! Go get me! This one's got your name on it! There he is! Blast him! Fuck you. Fuck you. Fuck
Fuck you. Fucker. You asshole. Why don't you fucking go down? Cứu ấy đồng đội ơi. Đồng đội ơi, sắp chết mẹ rồi. Give it up, LAPD. Mẹ mày ngu thế đi. Đéo làm gì tự lái xe đâm chết đã địt mẹ đời. Fuck. Ai giời ơi, má phải êm chuẩn. Cái khúc của phải êm chuẩn á. Cái khúc cuối là phải êm sẩm á. Em của khúc cuối bị run tay quá. Làm. This is 11K. Ở đây làm lại được, làm lại được. You got that safe open yet, or what? Your girlfriend is looking over my shoulder again. I swear she says one more word. Honey, it's best if you let him work. Floyd, you better hurry up. That was a hell of a crash we made getting in. LAPD, hands up, all of you. Jesus! Jake, Morty, come and blast this cop! They're upstairs. Upstairs! This wasn't my Tôi sẽ idea. kiểu Rambo đây. Rambo đây. Rambo. Xin lỗi. Hay đạn thì sao? Rambo. Đây rồi, êm chuẩn này. Give it up, LAPD. Vào mẹ xe rồi. Get after her. Tôi bị kẹt nút control này, sao cứ đi kiểu control này. LAPD, out of the car, lady. À, không phải dơ, nó tự bị dính. Cố tình cho nó tự đâm xe, nó tự thua. Mình không phải làm gì cả. Chắc chắn là như thế rồi. Chắc chắn là như thế rồi. Vậy lúc đấy là bị lỗi anh em ạ. Thề. Lúc đấy là game bị lỗi đấy. Xong nhá. Nè, giờ đến nhà của nhân chứng rồi. Cái gì mà gà, cố tình. Thanh tra cấp 7 đừng có đùa. Nghi ngờ khéo là bà vợ là bảo giết ông chồng. Nghi ngờ vụ án là giết vợ giết chồng. Vợ giết chồng xong rồi theo bồ nhí lập nghiệp. Tôi nghi ngờ kịch bản này lắm. Các đồng chí đi kiểu gì vậy? Các đồng chí biết đi xe không đây? Đây, các đồng chí đi vãi bìu. Partison 5 giờ 28 sáng. Here we go.
Có lên check một vòng quanh nhà không à? Không, chắc chắn chẳng check. Hello. Yes? Hello? Mrs. Patterson. Is this about my husband? Chắc chắn vậy, We're chắc chắn rồi. investigating the incident, ma'am. I see. Come in. Bà này biết luôn là mình đến mà, biết mình đến luôn. Bà này là biết mình đến luôn này, rất nghi ngờ đấy. Bà này nói We chuyện wanted to give you the facts about the accident, ma'am. I appreciate that, but I think I know most of them already, Detective. Tôi đã biết phần lớn vụ việc rồi. Now he's dead. Ông ta bị chiếc xe đâm phải và đã What is chết. there to tell? Còn gì nữa để mà nói? But you don't appear to be too upset about it. Không quá đau buồn về chuyện đó. Lester and I met on a furlough in 44. Yeah. We got married that weekend. Chúng ta cưới luôn vào cuối tuần. Understand it now, but that happened a lot back then. I see. Vãi lồn, gặp So nhau you cưới probably nhau did xong có một well to tuần đã. stick together this long. What's that supposed to mean, mister? I think it's about time you left. Đuổi mình I luôn. have someone here, and Beg your pardon? You're gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. I'm Leroy Sabo. Đấy, thằng lồn Leroy ở đây luôn. Well, nice to see you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. Lester thua bài rất He was nhiều, kinda cũng lại hard to khó control kiểm soát when he mỗi khi lost his mất bình temper. tĩnh. He turned without looking and walked right out in front of the car. Ông qua băng qua đường không đấy và bước ngay vào chiếc xe. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? We're friends. Good friends. Bạn thân cái You lồn. expect me to believe that? look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. Lester knew about that? No, I Bạn hadn't thân told him. bú nhau sồn Well, sồn. hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. Bạn thân cái đéo gì. Chồng vừa chết xong lôi bạn về nhà luôn. Ảo thật đấy. Bạn thân bú nhau sồn sồn. Nhưng mà bà này cưới ông kia cũng ảo. Gặp nhau đầu tuần, cuối tuần cưới luôn. Là cái điều kiểu đéo đấy. Không hiểu như nào. How did the car come to hit Lester? He walked straight into Bước ngay the vào path đường of đi an của một oncoming chiếc xe car. đang đến. Mặt bà này đảo à. Ông ta bước ngay vào. Trực giác một chút thì sao? You expect me to believe that, Lorna? It's all very convenient. Gambling for Lester was like the needle for a hophead. He was yelling at me. He was Cờ bạc yelling at như the một whole thằng nghiện. world. Ông kia đang nghiện cờ bạc. Kind of felt sorry for Đang the cả có thế driver. giới. Poor guy had no chance. Không thể kịp dừng lại. Nguyên nhân vụ cãi You were nhau. arguing in the bar and on the sidewalk. Cãi nhau này. We're always arguing. So what? Chúng tôi lúc nào cũng cãi cọ, thế thì sao à? Ủa, bà này trông có vẻ hơi no sợ này, hơi sợ này, có vẻ trông có vẻ là nói dối này. Lúc nào cũng cãi cọ à? Nếu mà lúc nào cũng cãi cọ thì tại sao mà lại có thể mà sống với nhau lâu như thế được? Đúng không? Đúng không các dân chơi? Đúng không các dân chơi? Don't lie to me. Sai mẹ Something rồi. was different this time. You're clutching at straws. Sai mẹ rồi, địt mẹ. Fuck. Run, vẫn run lắm. Lần này cãi nhau kiểu khác à? Lấy gì để chứng minh là lần này khác? Lấy khác mấy lần trước nhỉ? À, khi không có bằng chứng thì nghi ngờ à? Chứ còn nói dối là bắt buộc phải có bằng chứng à? You think I got nothing better to do? Sorry. My mistake. Admit it. You were baiting him, pushing his buttons. We can easily get the full story from the regulars in the bar. All right. Chết ngay. Để mẹ các bạn cảnh sát điều tra, chết ngay. Cái đồ vó tu. Bán thân để kiếm lại. He was putting to his so-called buddies. So maybe I was a little angrier than usual. Let's just say I took exception to his idea. Sau vụ hợp tác với làm ăn với Leroy The Sabo. bartender said that you and Leroy were planning to go into business together. Can you explain how you'll get the money to do that?
I have a little money saved away. Ít tiền tiết kiệm lại được à? Để mình có bằng chứng gì về việc bà này gọi là gì không nhỉ? Chiếc ví của Lester tìm thấy trên xác nạn nhân. Thư bảo hiểm tìm thấy trên thi thể. À, đây là bằng chứng cho việc cái bà ấy có tiền đúng không nhỉ? Vậy là thằng chồng chết là bà ấy có tiền đúng không? Đúng không nhỉ? Các cậu nhỉ? Thằng chồng chết là bà này có tiền nên là bà này mới có tiền. 16.000 đô. Mày chết con mẹ mày rồi. You're being economical with the truth, Lorna. You want to back that up a little, man? Mày rất bố láo. Mày chết mẹ mày rồi. You increased the premium on Lester's life insurance. GI insurance policies have a $10,000 payout. It was Leroy's idea. Đây là ý tưởng của Leroy. Lester lúc ông sống bập bênh, dính vào vụ ẩu đả, những trò tào lao. You name it. Turns out it was good advice. It speaks to motive and premeditation. Có cả động cơ lẫn tính toán từ trước. Getting Số a hit and run detective. Anh đã quên rằng đây là một vụ đâm xe à? You and Mr. Sabo have an interesting day. I'm sure we will, officer. Now, if you could both just leave. Về đi để chúng tôi bú nhau nào. Leaving, ma'am. Bố mày về Sorry luôn. for your loss. I can see what a tough time you're having with all this. Khó khăn đéo này. Come on, Phelps. Let's make ourselves scarce. Cho gọi điện thoại cái được không? Từ từ đã. Gọi điện gõ cửa cái lồn nào. Operator, give me dispatch. Cho gọi điện cái được không? Putting you through now. Phelps, 1247. How could I help, Detective? Any messages? Just one detective from the coroner. Message reads, Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Pattison autopsy. Thanks for your help. Nhà xác trung tâm. Bây giờ là phải quay lại nhà xác để kiểm tra xác bà ông kia này. Xem có gì I'm không. out of here, Lorna. I got a business to run. Thôi, đéo lái xe nữa. Lấy giờ lái mỏi tay lắm rồi. Cho thằng đồng đội mình lái đi. You drive. I need to go over the case notes. Do we know where we're going? Đi, đến nhà xác đi. Đéo bấm còi đấy. Biết bố mày là cảnh sát không mà bấm còi. Mẹ láo thật. Nè. Vào thôi. Khám nghiệm tử thi thôi. We can put the driver in front of a Đưa judge. tên tài xế ra trước thẩm phán. You'd be making a big mistake. Phạm sai lầm Run lớn. that by me again? The victim was dead before the car Nạn hit nhân him. đã chết trước khi được xe đâm phải. Puncture wounds to the right side of the thorax. Second puncture reached his heart. You're kidding me. Been doing this job 23 years, son. No one's ever laughed at one of my jokes. He was stabbed to death? Long sharp knife, À. length of a bayonet. Bị đâm trước So khi the bị hit tai and nạn run was rồi. a cover-up. I'd say he was stabbed twice at very close quarters. Hai. Both wounds thrusting upwards and then pushed in front of the car. Easy, Tiger. Clever, really. I almost missed it. But the trajectory of the wounds was all wrong if he was impaled by the hood ornament. À. Find the knife, detectives. Yes, sir. Phải đi tìm được con dao đấy, All tìm comes hung khí back giết to the người. crime scene. Đấy là We phải need về to hiện hit Ray's trường one mà. more time and trawl for evidence. Phải đến quán cà phê tìm lại con dao. Phát. Ra vậy mà còn một cái căn nhà nữa trước khi đến. Sao mình cứ đi cà thọt nhỉ? You know the way. You can drive. All right. Bắt buộc đấy. Vậy là đã bị giết trước khi giết rồi. Nào, điều tra hiện trường thôi. Chắc chắn lại nhốt trong thùng rác rồi. Trong này đúng không? Đéo có trong này. Giấu con dao ở đâu nhỉ?
Lester could be a We heel, just wanted to but check the crime scene over one that's more a time. lousy way Mr. for anyone Sabo, to go out. If that's all right. Can you be quick about it? Cops are bad for business. Cảnh sát cũng là công việc mà. Bọn nó sẽ rất nhẹ nhàng. Ông Sabo, ông không để ý thấy chúng tôi đâu. All right, step by step, check every inch of ground. Có câu báo Courtney, come in. có cái đéo đây. Have a seat. Thanks, Doctor. How are you finding working at the clinic? It's, fine. Are you sure? Can I be honest with you, Doctor? I would hope so, Courtney. I was hoping that the therapy would be more beneficial. Treatment can unfortunately be very long-term. So many of the patients here are addicts, Doctor. Many of them have been for years, Courtney. In the past, these people were condemned to sanatoriums. If we can reveal the root of the problem, then we have a chance to help them. And until then, they Sao stay. tự nhiên vào mẹ câu chuyện lồn đi rồi. Do I Tự nhiên detect vào a câu hint chuyện of khác rồi. approach, Courtney? I was expecting more, Doctor. I'm sorry. I don't mean to criticize. Part of being a physician, Courtney, is learning to be patient. How is it possible to keep so many of them on their medications, Doctor? Many of their addictions are illegal. Oh, many things in life are gray, Courtney. What may on the surface appear to be illegal is actually of benefit to society at large. Từ nha anh em ơi, để tôi tí đi đái cái. Đấy, biểu thật, mẹ đọc câu chuyện xong lú luôn đấy. Có cả nhiệm vụ đi thu thập báo mà. Đó, nếu mà là hung khí thì nó sẽ không thể giấu ở ngoài này được rồi. Chắc chắn là giấu ở trong này rồi. Chắc chắn trong nhà kho này. Hay là trong bàn bốc cơ. Trong bàn bốc cơ không có gì. Cửa đéo, cửa đằng sau lại khóa à? Cửa ra sau hẻm lại khóa à? Có mỗi tờ báo đây được rồi. Toilet không vào được. Mà cái này không vào được các cậu ạ. Đây là đi ra sau hẻm được rồi. Giấu con dao ở đâu nhỉ? Xóa này. Aha. Aha. I'm sure Carruthers will confirm this as the murder weapon. Let's talk to Leroy. Thể non See if thế, this giấu ở brings way trong up thùng this. rác ạ, non thế. Leroy Sabo, you're under arrest for the murder of Lester Patterson. Not gonna happen, fellas. Ô, cái địt cỏ mẹ mà cái lồng gì vậy? Go! I'll bring the car around and head him off. Fuck you, bitch. It's too late, Sabo. Stop or I will shoot. Dừng lại, không bố mày bắn đấy. Mày dừng lại ngay. Đi đái cái đã. Mày dừng lại ngay, không là đái ra quần mất. So, I give you a hit and run. You bring me back fraud, conspiracy, and first-degree murder. This is how a good detective operates, Phelps. You take nothing at face value. You keep digging and asking questions until you get to the truth.
You got some sharp elbows on you, Detective. I like that. Keep up the good work. Ủa, thế là thắng rồi à? Xong rồi à, xong rồi à? Vụ này dễ dữ vậy? Vụ này dễ quá. Uầy, 9 trên 9 manh mối tìm được. 10 trên 10 câu hỏi trả lời đúng. Ok chưa? Mỗi tội là gọi là xe hơi xước tí thôi. Xe hơi xước tí thôi. Mất 520 đô sửa xe thôi. Hơi xước một tí. Hơi xước một tí. Phelps, Bukowski. Lên trước rồi, lên trước Cop rồi. says he located a green Kaiser Fraser from the hot sheet. Address is 6 West 2nd Street. Get over there and see what you can find out. Go on. Sorry to inconvenience you. We're on it, Captain. Chiếc xe bị đánh cắp à? Cắm sạc pin cái đã. Sạc pin cái đã. Anh em đợi tôi tí nhé. Đợi tôi 2 phút, tôi cho đạo quân gọi rồng tôi đi đào gỗ. 2 phút, 2 phút. Xin đúng 2 phút, không xin nhiều. What are we waiting for? Đang đợi chơi gọi rồng, không phải hỏi. Gọi rồng cứ hỏi cái biểu. Oh, you're the first in your family born without a tail. Well, you can only dream. Nè, đại đá, nhầm đại tá. Má đại You đá. have your assignment, Detective. Best be about it. Là chiếc xe bị đánh cắp. Tôi chắc chắn là Rambo đánh cắp chiếc xe này. Keeps Mrs. Phelps in the manner to which she's accustomed. I'm not sure she'd agree with you. Passionate, romantic type like you, Cole? I don't believe it. Mẹ, thằng đồng đội lên lâu thế. Đồng đội ơi. Đồng đội ơi. Lâu la thật đấy. Đau cổ quá các cậu ơi. Đau hết cả cổ. They're calling her the Dahlia now. Wonder what Veronica Lake makes of that one. You hear whether they're making any progress? Anh biết họ có tiến triển nào không? Captain Donnelly seems to think they have it all wrapped up. Brown and Green are sweating this Manley character. I heard it'll be in front of a grand jury by next week. Poor thing. Terrible enough being murdered like that without having to get strewn all over the front knee. Wow. Số 6, đường West chỉ con 12 giờ 27 trưa. Mẹ nắng vỡ đầu vẫn phải đi điều tra. Thề, nắng vỡ đầu. Rồi xong rồi, đua xe bắn súng rồi. Bắt buộc rồi. We need them healthy enough to answer questions. Cần hắn này trước để giữ câu trả lời, không được giết. 1247, Detective Phelps. Yêu cầu hỗ trợ. Ngải cứu ngay. Green Kaiser Fraser from 6 West 2nd Street. Ngải cứu đây. Ai à? Khó luôn đấy. Enough games, Phelps. Take this guy out.
Địt mẹ mày. Dừng lại đi. Lay into his wheel arch. Dừng lại đi. Thề. All right. Maybe I was a couple miles over the speed limit. Get bracelets. Out of the car now. I'll call it in. Xuống. Why did you run from us? I saw a big car in my rearview mirror with two tough guys bearing down on me. What would you do? What's your name? Cliff Harrison. You're under arrest. For what? What are you talking about? Nice Oh, try. what? I'm talking about the car being stolen. You're out of your mind. I bought the car, and I've got the paperwork to prove it. Thế thì chạy ăn lồn à? Ngày mùng 1 tháng 11 1974. Anh nhận 1947. Mua xe, địa chỉ số 6. Đéo có thời gian mua. Công ty này bán xe à? Xe mua có giấy tờ nhưng mà lại là xe ăn cắp. Nào, chiếc xe được báo là đánh cắp. You purchased this car from Coombs Automotive Company. Yeah, that's Sao thằng right. đánh giám thối thế? Thằng trông mặt có vẻ nói thật lắm này. Thầy còn mua thật, có giấy tờ chắc là nói thật. And the ownership papers? From the same place. Thối quá thì vậy thằng đánh giám thối quá hay là ỉa ra bã rồi nhỉ? Có cả giấy tờ chứng à? If this is a forgery, it's top notch. This will need to be traced. Giấy chứng nhận quyền sở hữu luôn này. You have a criminal record, Mr. Harrison? No, nothing like that. Chưa từng có tiền án mà tại sao mà gặp một cảnh sát mà sợ dữ vậy? Là một người chưa từng có tiền án giống mình mà gặp người ta mà đuổi mình là mình đứng yên nhỉ? Làm sao để biết là nó có tiền án hay không? Mới gặp nó làm sao biết là nói dối hay nói thật? Xem sổ tay cái này. Có giấy chứng nhận đơn, có hóa đơn, có chiếc xe thôi. Nhưng mà xe này là nó mua có giấy tờ. Nghi ngờ thôi. You better give us something, Cliff, or we're gonna make this hard on you. I didn't steal the car. Tôi không I trộm ran xe, tôi because- chạy vì tôi có ít cần Because I've sa. got some wacky backy in the Tôi glove có ít cần compartment. sa trong ngăn để đồ. One reefer. Một điếu. We'll let it slide. You're in enough trouble. Một điếu ạ, đủ má. Người ấy cuốn cho anh một điếu đi. Ra vậy. Who did you deal with at Coombs Automotive? The owner, Richard Coombs. Richard Coombs. Mặt trông tự tin quá nhỉ. And he made out the bill of sale Và đích thân ông ta làm Of hóa đơn course he bằng xe. did. He kept a facsimile for his records. Check with him. Hỏi ông ta mà xem mà. Ok. We're going to get to the bottom of this, Harrison. Harrison, We do, cho đến cái đầu you're going down. xuống đồn trung tâm. You gotta be kidding me. I'm getting arrested for buying a goddamn car? If everything is legit, Harrison, you'll be out soon. Until then, if I were you, I'd keep my mouth shut. Bag his possessions as evidence and have him arraigned for grand theft auto. Right, detective. Do you know who my father is? Rồi sao? Để We need to get to Coombs Auto and check câu out thần chú. Harrison's store. Mày biết bố tao là ai không? Mày biết bố tao là ai không? Câu thần chú à? Thần chú cái lồn. Thần chú cũng cút. Ở gà. Đi mẹ, bật map đây. So what? I think he's telling the truth. Some of the most convincing people you will ever listen to are born liars. Usually they're called politicians. Smoke rises through a series of muffled explosions. The acrid clouds billow several thousand feet over the steep sides of the lake. Disposal of the chemical by the war assets. The paperwork all looked above board, and he seemed like a clean-cut kid. Well, I get it now. You see some kid who's basically you 5 years ago and assume he's got to be innocent. I'm more than happy to be proved wrong.
Hey, if he'd been black or Hispanic, you'd be singing a different tune. You spout all this communist crap about treating everybody the same, but it only works one way. I'm not sure that's communism. Trời ơi, quên mất flip ở cái màn full màn, chưa flip ở bên này. Flip cao đúng không? Rồi. Ok chưa? Ok chưa? Ok chưa? Quên đấy. Oh, God, please. Not another history lesson from the man who single-handedly won the war. Are you finished? Yes, I feel much better. We'll shake down the car dealer and take it from there. Cái bản Việt hóa này có mấy chỗ nó vẫn chưa Việt hóa hết. In which case, we'll give him a firm gentleman's handshake and be on our way. See? I knew you weren't finished. Phanh kịp, may phanh kịp đấy. Cướp đâu mà cướp, cảnh sát thì bật cả cò lên là tránh được đây, tránh ra. Đang đi thi hành nhiệm vụ đây. Công ty ô tô Cum 3 giờ 47 chiều. Thề, trước khi anh em điều tra anh em đi làm suất bún đậu được không? Thèm quá. Lạnh quá anh em ơi, mặc cái quần đấy, lạnh quá. Not another step. I have got a Buick Century sedan that would be absolutely perfect for you. Mặc cái quần cái. Lạnh vãi ở bìu, ngồi lạnh hết cả đùi. Cole, we've got things to do. Chúng ta có việc phải làm, việc gì phải mặc quần đấy chứ. Không cho mặc quần. Lạnh vãi cứ. Woo! Ấm áp hơn bao nhiêu ở đấy. Tại sao đi phạm tội không dùng xe 4 chỗ á? Năm này người ta chưa phát minh ra xe 4 chỗ hay sao ấy. Rồi đến đoạn nào rồi nhỉ? Gặp ông chủ đúng không? Detective Phelps, LAPD, are you the owner? That's right. Richard Coombs at your service. You looking to trade in a black and white, boys? Mr. Coombs, we're investigating an auto theft. A man by the name of Cliff Harrison. Cliff Harrison đã mua xe ở đây. Well, some people would say that my cars are a steal. Có vài kẻ sẽ nói đấy là xe hàng tôi ăn cắp. I remember Harrison. Đúng hàng ăn cắp thật. A green two-tone Kaiser Fraser, if I remember rightly. Do you have the bill of sale? It's in my office. Walk this way. Ông ngoài trông ngáo đét để mẹ thề. That's a joke too, son. Phelps, you mind if I shoot this guy? He's getting on my nerves. Ông này trông lờ mau vậy. Lỏ cái đéo nào ấy. Đâu? Here it is. Got the original pink slip there too. Đơn hồng bản hồng. Đối tượng mới. Archer. Jean Archer. 146 North Fremont Avenue. Đây là thằng ngày xưa sở hữu xong nó bán lại cho ông này. Công ty Marque, lần theo địa chỉ công ty ấn Marque. Nghĩa là thằng chủ cũ đúng không? Đây là thằng chủ cũ. Xong bán lại cho ông này. Giấy tờ. Hóa đơn. Purchase receipt was legit at least. Vậy là thằng Cliff Harrison là thằng không phạm tội thật.
Thằng này là giấy tờ đầy đủ lại ok này. We have a couple of questions. All right, fellas. Shoot. Nào. Can you tell us how you came to buy the car? Girl just wandered in right off the street. Cô gái đó đi lang thang ven đường. Cô gái đó đi lang thang ven đường. Ôi, trông mặt không đảo, trông mặt uy tín quá nhờ. Trông mặt uy tín đấy chứ nhờ. Uy tín đấy. Nothing unusual about the car. Not really my usual type of vehicle. The price was certainly right, though. Giá cả thì tốt. Nice girl, but cô gái about as xinh sharp xắn, as a bag nhưng of mà wet không bình mice. thường cho lắm. Did you pay with check or cash? A check. She wanted it made out to Bằng cash, check. but I insisted. Man has to watch his cash flow. Một người đàn ông còn theo dõi. I made it out to Gene Archer ở ngân on hàng the Bank of Arcadia. Arcadia. Mô tả. Can you describe this Gene Archer? Brunette, maybe Tóc đen, 25, 26 tuổi, 26. hơi bụ bẫm nhưng không Little đến on nỗi the plump xấu. side, but not bone ugly. Ôi, có vẻ chi tiết đấy chứ. What was your impression of her? Kind of harried and harassed, in a hurry to go somewhere, Rồi but bà no đi đâu place đó to nhưng go. không có nơi để đi. Get to know the type. Cậu cũng biết kiểu người như này. Gene Archer. Do you know anything about the company that prints these pink slips? Nope. Should I? It isn't exactly my business. Nó không liên quan đến việc của tôi à? Ông này trông uy tín quá nhờ. Ông này không bảo là không biết cái màu hồng à? Không quan tâm. It says Marquee Printing. You've never heard of them? Marquee. Sure. They do all the government red tape. You'll find the place down on Aliso Street near San Pedro. Quận San Pedro. Điều tra công ty ấn. Nghĩa là cái công ty để đánh đóng cái dấu ấn đấy. À. When exactly did you hand over the check, Mr. Combs? Gần cuối giờ làm việc từ hôm thứ on 6. Friday. Không nghi ngờ được. Quả này đảo, quả này mới là nghi ngờ này. Quả này mới là đảo này. Why didn't you pay her cash? You knew the car was dirty. I had an inkling. When people are in a hurry for money, always pay by check, son. Gives you a couple days to back out. Đó. This was all above board. Yes, of course it was. Nếu dám nhìn thẳng vào mặt mình. Did this look legitimate to you, Coombs? I'm in used cars, son, not bearer bonds. In my business, you don't look a gift horse in the mouth. Now don't come on all high and mighty with me if you want my help. Đừng tỏ ra quầy trên của chúng ta. Thanks for your help, Mr. Coombs. We need to continue the investigation. Hope you sort out your problem with Mr. Harrison. Đúng hết, nó là đúng hết các cậu. Always about as sharp as a bowling ball. He's built too low. The fastballs fly over his head. Let me shoot this guy, please. You have a pleasant day, Mr. Combs. Hên cho ông đấy. Well, Harrison might be off the hook, but we can still run an APB on Gene Archer. Bây giờ là mình cần đi tìm Gene Archer đấy. Gọi điện cái. Gọi điện về sở cái đã. Police telephone. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Requesting an APB on Gene Archer, age approximately 25, on suspicion of grand theft auto. Đánh cắp ô tô. I'll relay the Và sẽ báo lại information. tin này. Messages, please. Xin báo cho tôi tin nhắn. A James Velasco is being held at Central Station on suspicion of GTA. Possible link to the Harrison case. They're waiting on you to conduct the interview. Thank you. That's the guy. I heard he's an honest cop. Đợi tí. Các cậu ơi.
Nào, bây giờ mình đi qua công ty Ấn hay là qua nhà Jean Archer nhỉ? Qua đâu bây giờ? Qua hoặc cứ theo địa chỉ mà đi thôi. Here's a chicken and egg question for you. Do you think you have to be an asshole to sell cars, or that selling cars turns you into an asshole? You've got it in for everyone today, haven't you? Christ alive! Đồ má mày cay thế nhờ. I've always got it in for car sales. Doesn't matter what day. And why do they always think they're comedians when they're about as funny as a heart attack? Maybe the more annoying they are, the quicker you sign on the dotted line, just to get the hell out of there. Mẹ nó đang rẽ là không rẽ nốt đi còn dừng lại ở giữa đường là cay thật. Tôi đi đúng luật lắm rồi đấy, thề. 146 đại lộ Bắc, Vermont, 4 giờ 05 chiều. Empty. Bãi đất trống. Nói chung là chờ đó cho tôi em một địa chỉ giả. Cái lồn má. Vậy là mình bị lừa rồi. We should go to the station, see what this Velasco guy has to say. Lên về đồn xem gã này. Điểm. Cứ sang lỡ rồi đi sang công ty Ấn luôn đi. Má nó cho địa chỉ giả với bao giờ không ấy chứ. Cay thật. Sang công ty Ấn điều tra luôn. Nhạc hay đấy chứ. Rồi xong, tới rồi. Giải cứu người dân đã các cậu ơi. Bắt buộc. Không tông, hôn nhẹ thôi không tông. Phanh hết cỡ ở đây. Giải cứu người dân cái đã. You're gonna kill someone! Lột má. Hey, game này lái xe khó vách cứt. Hey. Cảm giác đi trong này lái xe xong mà tôi vô địch luôn cả cái giải đua xe ở ngoài quá. Đường xa thế. Cái này nó không có đánh dấu tự động đường nào gắn nhất nhỉ? Đường xa vãi bìu. Xa này tí nữa cho thằng bạn mình lái đến địa điểm thôi, lười đi quá. Xa vãi đi. Gây rối mức độ nghiêm trọng. Đây rồi. Thằng nào gây rối đấy? We're starting to think nobody would show. What have we got? The 3rd Street Gang and the Diamond Street Gang. Mexican kids with nothing better to do than howl at each other. But no bloodshed so far. Shit! Hope you brought plenty of ammunition, sir. LAPD, drop your weapons. Bắn nhau the guns. Cover here for the love of God! Reinforcements are on the way. Cease. Mày chết mà. God damn it, here come more.
bullets. Đi nhặt khẩu shotgun phế vãi bỉu. Nhặt khẩu súng sấy thì sao? Đi. Thề nhặt khẩu shotgun bắn phế điên. Ồ, xong rồi. Car 11K calling KGPL. I need an ambulance at 1624 West 3rd Street. Code 4. Mã số 4 có nổ súng và các đối tượng đã bị hạ. Yes sir. Roger on the ambulance 11K. All units be advised code 4 on the major 415 on West 3rd Street. Suspect. Đồng chí lái đi đồng chí ơi. Can you drive to this one? Đồng chí lái đi. Thôi đéo lái đấy đâu. Xa quá, đường xa quá. Đấy, thôi đồng chí lái loát một cảnh ấy là xong, đỡ phải lái. Mất thời gian. Sao vẫn có con muỗi ở đây nhỉ? Công ty ấn ma qué 4 giờ 25 chiều. Ui, ông này trông ông nghi ngờ quá nhỉ. That's the guy from the papers. Solved that big case. Đợi tôi tí các cậu ơi. Nào, vào công ty ma qué thôi. And what can I do for you, gentlemen? I'm a traffic detective Thanh from tra giao Central thông Division. của Who's đồn in trung charge tâm. here? I am Gordon Lightfall. What's this about? We understand that your Công company ty prints in giấy chứng California nhận vehicle xe ở titles. Phúc Long. Yes, I have the Tôi có hợp government đồng với chính contract phủ in hóa đơn print hồng pink là slips. vài năm nay I've rồi. done for some years. Gần đây ông thấy hàng hóa hay thiết bị gì bị mất cắp không? We're running up against stolen cars with seemingly legitimate paperwork. Những chiếc xe ăn cắp lại có giấy tờ hợp pháp. Not recently. Gần đây Have không you có ruled à? out forgery? There's no shortage of talented artists in this town. Làm giả. We'll keep it in mind. Đối tượng mới. Wow, thế thôi á hả? Thế thôi á hả? Mẹ thế thôi á hả? Thế thôi á hả? Thế thôi á hả? Fuck. Thôi. Về đồn lấy thông tin con Archer đi, con Archer có vẻ là nghi ngờ này. Đồng chí lại lái đây đồng chí ơi. Đường về hơi xa. Wheel. Where are we going? Về đồn đã đồng chí ơi. Chắc là phải về đồn xong rồi có thông tin mới quay lại đây được. Chứ bây giờ đến đây chưa có gì cả. Ui, lạnh thế nhỉ. Hà Nội ơi là Hà Nội. Tại sao lạnh như thế các cậu ơi? Detectives, Velasco is prepped and ready in 2. Another stolen car with legit papers. Thanks. I want to make homicide. You know you made it if you get that gas. Là nói chuyện với cả ai ấy nhỉ? This guy was willing to write his own mother after I sweated him. Tell a man that there are 400 billion stars and he believes it. Tell him a bench has wet paint on it and he has to touch it. Về đồn nói chuyện với ai ấy nhỉ? Mẹ đã thấy ai cả. Straight through the red light. Bet you never saw it. Crummy bastard. James Velasco? I want a lawyer. It's my car and I got the Lên proof xe right tôi here. Take a có look chiều for đây, ông yourself. tự xem đi. Mày có giấy tờ, ai cũng có giấy tờ, đỉnh thật. The Giấy chứng paper is nhận quyền real sở enough, Velasco. Velasco, but the car isn't yours. This pink slip is a forgery. Tờ hóa đơn là giả. Đi mẹ. Nào. Where were you taking the car, James? Blow it off, greenhorn. You'll get nothing from me.
Khó vậy, này cứng quá phải dùng thôi. Cứng quá. You're a two-time loser. If you don't give me something, I'm gonna ask the DA for the maximum. You're looking at 10 years, Belasco. Kiss your youth goodbye. I want a deal. Keep talking and we'll see what sort of deal you're worth. My job is to drive the cars out of state. Nevada, Arizona, sometimes New Mexico. With the paperwork lái they xe ra provide is khỏi normally thành a phố. breeze. Quan hệ với Archer. Does the name Buôn Jean bán xe hơi ăn Archer cắp. mean anything to you? Đây là người vận chuyển xe ăn cắp mà. Never heard of her. Chưa từng nghe về cô ta à? Có điều. You want my partner here to convince you that you do know her? I'm giving you the straight dope. I don't know no Jean Archer. Tôi không biết Jean Archer nào. Buôn bán xe hơi ăn cắp. What happens to the cars once they cross over the Khi state mang sang line? bang khác. I Tôi don't không know. biết, tôi I chỉ just vận chuyển deliver chúng. them. Give me something, Belasco, or I'll take you back to the cells and tell the whole Nói station dối ấy, you're mình a làm gì child. có thông tin gì về nó đâu mà nói dối. Okay, okay. I hear you. Thằng này chỉ là thằng vận chuyển thôi mà. Cars get sold in Nếu Chicago chiếc xe or bán ở back Chicago east. hoặc xa hơn về Sometimes I bring back cars chuyển coming về the other theo way. chiều ngược lại. Nơi chứa những chiếc xe Where do ăn you cắp. pick up the cars, Belasco? Warehouses. Các kho hàng. Mainly in Chủ East yếu ở downtown. phía đông khu trung tâm. Các kho hàng chủ yếu ở phía đông khu trung tâm mà. Bạn có bằng chứng gì không nhỉ? Hóa đơn. Thằng này chắc chắn là nghi ngờ hoặc nói dối rồi. Nhưng mà nói dối thì mình có chứng cứ gì không ta? Thì chứng cứ gì là chứng minh là nó không để ở đấy không nhỉ? Địa chỉ giả được viết trên hóa đơn hồng của Aginacher. Địa chỉ giả này à? Nó bảo là xe ăn cắp hay được vứt ở phía đông khu trung tâm. Nhưng mà cái này có phải là bằng chứng đâu. Cái này là chỉ là địa chỉ giả do con Ginacher lúc mà nó đăng ký. Nó bán xe thì nó ghi thôi mà. Nghi ngờ các cậu ạ. An address, Belasco. You want my help with the DA? Cough it up, now. A place on Industrial Street. Một nơi trên I đường don't know the không number. biết nữa số. You're gonna help me out, right? Keep talking, kid. We'll see what we can do. Hết rồi đấy. All right, James. 3 trên 4 đúng We're là gonna sai check một if câu this à? information is worth Sai it. câu nào ta? And if it is, I need your help here, pal. If it is, then we'll know you're a man of your word, and so will the DA. You're Phelps, right? Yes, I am. Look, can we do this later? I'm in the middle of it. Ray Pinker. I'm with Technical Services. The pink slips are all real. Những tờ hóa đơn hồng đều là thật. There's only one company that prints them in California, the Marquee Printing Company. They've confirmed that the numbers are legitimate. You've checked them out? Oh. Sure. They're on Aliso Ở Street trên near the đường corner of Aliso San gần Pedro. gốc quận San The guy Pedro. I spoke to was Lightfall. Người nói chuyện tôi là Gordon Levento. Lightfall. Gordon Levento. Here, I wrote it down. Thanks, Ray. This is a great lead. We'll get down there as soon as we can. Hóa đơn màu hồng manh mối mới à? say we bust in Bộ there này and không có find vẻ the căng đấy. goddamn evidence. Đấy, liên quan đến giấy tờ Your những GTA thứ. suspect, Gene Archer, spotted by a patrolman. Western Union office, 253 South Hill. Less than a minute away down the street if you run. Go! You won't hang around. You drive. I need to go over the case notes. Vừa phát hiện nó luôn này, bắt nó luôn này, bắt nó được luôn rồi này. Phỏng vấn nó thôi. Bắt buộc rồi, bắt buộc rồi. Mày Ginacher, here we go. It'll only take a little while longer, madam. LAPD. Wow, this day was a total We'll waste take it of from here. makeup. God damn it. Everyone's against me. Look, just let me get my money and get out of here, okay? Lấy tiền rồi rời khỏi đây á, anh look tử tế. sweet. Thế đặt cách cho How một about giving cô a lương girl được a không? Tôi cũng sẽ rất tử tế. could be very Gạ địt rồi, gạ địt rồi. Afraid I can't do that, Miss Archer. Gạ địt rồi. Stefan, call for black and white. Just my luck to get the only hair sure cop in the LAPD. Gạ địt rồi. The car you sold to Coombs was stolen, Miss Archer. There won't be any money. I handed over all the right paperwork when I sold it, Buster. Tôi đã giao dịch.
Tất cả mọi thứ hợp pháp à? Hóa đơn hồng hợp pháp được viết cho Jin. Hóa đơn bán hàng. Chắc chắn là nói dối đúng không nhỉ? Nói dối là chắc chắn rồi, nhưng mà quan trọng là bây giờ mình tìm chứng cứ nào đây. Nghĩa là hóa đơn hồng, tất cả đều hóa đơn hồng đều hợp pháp mà. Nghi ngờ à? Nghi ngờ hay nói dối ta? Khó quá, vậy vụ này rắc rối quá, cậu ơi cứu tôi với. Giấy chứng nhận quyền sở hữu của Archer. Hóa đơn hồng hợp pháp được viết cho Jin. Cái này Harrison đúng rồi, hóa đơn bán hàng. À đúng. Lying, Gene. You want to prove that, Buster? Try and prove that pink slip was not real. Cố gắng chứng minh hóa đơn không phải là thật à? Look, this is all just a big mistake. I don't want to talk anymore. Just let me go. How long have you and Belasco been delivering cars? Who is James Belasco? Who is James Belasco à? Bằng chứng với James Belasco à? Hóa đơn được viết hợp pháp viết cho James. Khai nhận là người vận chuyển xe cho tổ chức ăn cắp. Nhiều tờ hóa đơn hồng được tìm thấy trong tay các nghi phạm trộm xe. Xét được viết cho những xe đã sử dụng để trả cho ngân hàng, để trả cho Ginacher ngân hàng Africa. Ai là? Đã có gì để chứng minh rồi. He's your boyfriend. He's the guy you boost cars with. He gave you up. He thinks you're so dumb you'd steal a free sample. Trộm hàng miễn phí. Tôi So không phải là I'm thiên no tài. genius. I make the Tôi đã best cố with làm what hết khả năng I've của got. mình. Why are you so cruel? Sao ông cay nghiệt vậy? You decided to make this hard on yourself, Gene. Sai mẹ hai câu luôn, vãi Let's can see how cặn. you handle the hard time. Sai mẹ hai câu luôn. Đéo hiểu kiểu gì, nhưng mà nó vẫn bị bắt. Fuck Pino. Đại đá đã bị trừ một cấp bậc rồi. Mẹ, đéo làm gì nó cũng bị bắt. Ảo thật đấy. Giờ sao? Well, this day was a total waste of makeup. Quay lại công ty ấn đi nào. Đúng là đại đá. You know the way. You can drive. And where exactly are we going? Đúng là đại đá đấy. Để mẹ sai hai câu nhưng nó vẫn bị bắt đi tù. What the fuck? Ma thật. Friendly girl. Used to getting her own way. Little did she know her feminine charms were useless against the impenetrable Cole Phelps. She's not my type. And what is your type, Phelps? I'm married. I know that, but you're not blind or dead inside, are you? Wait, scrap that second half of the question. I don't know. Blondes, I guess. Hallelujah, the man is human after all. Now we're getting somewhere. Yep, I'm with you on the blondes. Brunettes are fine too. And there's nothing wrong with a good redhead. But I draw the line at gray. You know, I might have to lift that embargo. Tôi tóc làm cũng thích. Maintaining a free market. A man with high standards. Anh cũng hát cho em mượn áp để qua kia đặt kèo thua vì Boca Magia qua bú kèo á. Kèo gì nữa? Boca Magia chắc chắn là endgame rồi. Endgame là cái chắc. Ngồi nhiều mỏi lưng quá. Bên kia vẫn đánh liên minh à? 3 giờ chắc đánh một trận nghỉ rồi.
We have some questions for you, Mr. Lightball. Mr. Lightball, we're currently working 2 auto theft cases. Do you know anything about a car theft ring? Certainly not. Why would I get mixed up in a thing like that? Sao tôi lại dính dáng đến những người vụ như thế á? I think you're in this up to your neck, Lightball. You're out of your mind. What an allegation. I'll report you to your Là áp của ai đấy? superiors. Là áp của những ai đánh đấy các cậu? The chief of police is a very good friend of mine. Cảnh sát trưởng rất thân à? Đẹp mẹ mày. Hóa đơn hồng là cái chắc. A very heartfelt and genuine apology is in order from you, young man. Xin lỗi cái đéo gì? Do the names Cliff Harrison and James Belasco mean anything to you? No, they do not. Mẹ lại nghi ngờ à? Đéo phải là... Đấy à? Tại vì tưởng cái hóa đơn hồng là phải là bằng chứng của ông này chứ nhỉ? Phát. Mặt này có nghi ngờ ông nhỉ? Ông này có quen hai đứa kia không nhỉ? Hai đứa này đều có 2 cái giấy chứng nhận mà ông ấy lại bảo ông ấy không quen. Như nào nhỉ? Như nào nhỉ? Mấy cái vụ này lú quá. Thà giết người đi còn nhanh. Đúng má. Mấy cái vụ ăn cắp này đau đầu quá. Harrison bought his car from Coombs. The pink slip looks good, and that points the finger here. Do you have any employee trouble? No, I don't. They've all been carefully screened. Look, now that I think about it, the name Coombs sounds familiar. I think they may have been involved in stolen documents in the past. Cuộc giao hàng cho Coombs. Do you have a delivery ledger, Mr. Lightball? We would like to cross-check against the Coombs Automotive Kiểm tra chéo với công ty Coombs. It's này hơi lạ đấy, a thanh little tra out of như the thư. ordinary, detective. Tôi không chắc tôi I'm có thể not chia sure sẻ I những can thông tin share kiểu này. those sorts of records. Tại sao lại không chia sẻ thông tin như này nhỉ? Nghi ngờ à? Vậy chẳng nhẽ mình không dùng được cái để mẹ bằng chứng cứ đéo nào à? Xét. Hóa đơn hồng hợp pháp được viết cho James. Gordon Leverton, chủ sở hữu công ty in ấn. Lại nghi ngờ. Hand it over, Lightball. You don't want us having bad thoughts about you, do you? Very well, but this really is irregular. Over here. Đằng này. Look for patterns, recurring names, unusual addresses, Tìm các đơn anything out of hàng the lặp lại. ordinary. Tìm những các đơn hàng lặp lại. Mình tìm theo cái đéo gì nhỉ? Đơn hàng lặp lại là tìm theo tên à? Hay là tìm theo địa chỉ? You certainly encourage repeat business, Lightball. This Mr. Bigelow is a good customer. Sorry to bother you, sir. We'll let you know if there are any developments. Xem lại xem nào. Toán đường 58 này. Intruder à? Intruder à? Bây giờ mình đến đường Intruder à? Intruder, here we go. Mẹ nó Can you cảnh drive sát. to this one? So where you want to go? Cái gì nữa? Bấm còi luôn à? Má phải tôi đấm cho mấy phát. Cứ bấm còi thôi. Vụ ấy đau đầu quá. Tại vụ ăn cắp xe đau đầu thế nhở? Vụ trước đơn giản đoái bìu thề. Mẹ
vụ bà vợ đúng đơn giản luôn, giết chồng cặp bồ. Bắn nhau rồi. Cole. You have a 45. Don't you ever want to use it? I'll take the back. Just give me a few seconds to get around there. Ok. Bắn nhau rồi. Như nào. Ui, nhiều xe ăn cắp bãi biểu. Cole Phelps, LAPD. All of you are coming downtown with me. Think so, huh? Throw out the guns. Holding you, asshole. Weapons on the ground now. Nó thấy tôi kinh quá, các đồng chí ơi. Tôi thủng 2 lỗ ở người rồi. Let's clear the top floor. I don't want to get drilled on the back on the way out. How long do you think you can hold out? Mày chết mẹ chúng mày rồi. Tránh ra. Bố mày Rambo đây. Rambo đây. Mẹ mày. Damn thing's no good to me now. No. Mẹ luôn, sấy xác luôn thì sao? Ngu này. Bác quên mất nhiệm vụ bảo mình làm gì rồi. Mải sấy quá. Nó bảo mình làm gì nhỉ các cậu nhỉ? Mải sấy quá. Mình làm gì nhỉ các cậu ơi? Không ai mở rồi má. Ở đây nó trong này. All right, don't shoot. Keep your hands up. Watch him, Bukowski. He doesn't move until I've tossed this place. Đống giấy tờ đỏ này, hộp hóa đơn này. Keep them stealing cars till Christmas. Đống hóa đơn đỏ luôn này. Phiếu giao hàng. Công ty in ấn mắc que không có gì bằng truy trực tiếp tới nguồn gốc. Phiếu cá cược. Looks like Mr. Lightfall has been on a losing streak. Vậy là ông chủ thua cá cược nên là phải cho bọn này hóa đơn. We've got a trail of pink slips and stolen cars that leads right to your door, Bigelow. You're in this up to your neck, but I don't think you're the man in charge.
Make it easier on yourself. Vậy là ông chủ kia mới là ông đứng đầu rồi. You charge in here shooting up the place like it's the Ballad of Bulge. I can't give you anything. We know about marquee printing. Đau You lưng make quá. it easier on yourself by giving us your man on the inside. I sometimes repair cars and put them back on the road. I need a pink slip to resell them. Cần hóa đơn hỏng để There's no bán được, problem. chẳng có vấn đề gì cả. Chọn cái đéo gì bây giờ ta? Nghi ngờ. There are at least 4 dead men in this warehouse. A couple more. Punks won't make for that much extra paperwork. We'd be doing the legal system a favor. Okay, tough guy. I get the message. Leviton. Lightfall. Levon, Guy quản lý runs của Marquee. Marquee, lão là kẻ He's the đứng đầu. big shot. He likes to spend big at the track. Lão thích đáp tiền vào trò đua ngựa, lão nợ tiền rất nhiều người. Đấy, để mẹ. Lightfall, the guy with no luck at the track. Tell me about him. It's one of the guys lying over there. You're right. He has no luck. Hắn là một trong số những kẻ làm kia. Anh... Đậu má. That's the best lie you can come up with, Bigelow? Nói dối mà. Would I lie to you, detective? I'm not exactly in a good position here now, am I? Mẹ nói kia là một trong những kẻ làm kia mà. Năm này ông ý làm đây. Gordon Lightball owns Marquee Printing, a government print shop. He's losing big at the track. He has these big government contracts. Có vài hợp đồng lớn với chính phủ. Nó đang lợi hơn 20.000 đô. Nếu cục dự trữ phát hiện ra, tất cả hợp đồng sẽ bị chấm dứt. Level bèn hợp tác với chúng tôi. All right, Bigelow. Đấy, nó nói dối mà. Play your cards right and you'll be able to count your time in Quentin on one hand. Thằng già kia mới là thằng đứng đầu. Cút luôn. Here we go. Bắt giữ Gordon Ramsay. Bắt ngay. You're behind the wheel. Fine. Vụ này loằng ngoằng ác. What a mess. Gonna take some cleaning up, that's for sure. I wish it hadn't gone that way. Well, we shouldn't bring guns to work with it. We didn't have a lot of choice. You have to admire the barefaced cheek of someone who tries to blow your brains out one minute, then pleads innocence the next. Yeah, especially when he's surrounded by evidence. You know, guys like Bigelow spend so much time convincing themselves that they're not doing anything wrong, that they actually start to believe their own bullshit. They get sloppy. Bigelow, Lightball, all of them. If they hadn't, who knows how long they could have kept this racket going. Complacency or greed. It's always one of the two that brings them down. Trông giống ông kia chuẩn bị chạy lắm. Mẹ. Trốn thế đéo nào được. You're under arrest. You again? This harassment is starting to wear thin. We found a box of pink slips in a warehouse full of hot cars. You signed for them, Lightball. I signed for all the orders and deliveries. You'll need something better than that, cowboy. Cậu cần bằng chứng hay hơn thế, cowboy à? Thằng già này lươn lẹo quá. Save it, Lightball. We already have all we need to send you down. I've had enough of this. You either produce some shred of proof, or I call my attorney. Nè. Bây giờ bằng chứng là ông ấy đang lựa cờ bạc. Đúng không nhỉ? Bằng chứng là nợ cờ bạc đúng không? Hay là phiếu cá cược trước ta?
You're in the hole with the organization. We know about the debts, Lightball. I agree. I have a small problem. I'm prepared to help you in any way I can, Detective. I'll name names. I need you to keep this out of the paper. You need to shut up now, Lightball. Giao dịch cái gì? Gordon Lightball, I'm charging you with conspiracy and fraud. Hands behind your back. Sai một câu ạ, 3/4 ạ. The LAPD Central Traffic Division has today smashed a nationwide auto theft ring, writes crime correspondent. Cấp quốc gia. Được cái chứ? Oh, here it is. Traffic squad detectives confronted a large group of armed thugs. After an exchange of gunfire, more than a dozen dead criminals were removed from the scene. The LAPD sustained no casualties. Damn fine work. Được cái chứ, làm tốt đấy Phèo. Được chứ, được cái đồng chí ơi. Thôi, nghỉ nữa các đồng chí ơi, 3 giờ rồi. Liêu diêu để mai mình làm 2K các đồng chí ạ. Mai tiếp tục tiếp. Tôi nghĩ là sáng mai mình lên phá án tiếp các cậu ạ. Đang cuốn, có phải cuốn đấy chứ nhỉ? Sáng mai là mình lại phá án tiếp, xong rồi tối mai mình chơi game khác xong các cậu ơi. Mai này nếu như theo lộ trình là ngày mai là thầy tôi sẽ nghỉ. Theo lộ trình là thầy tôi ngày mai sẽ nghỉ, nên là mình sẽ livestream 2K. Thì để sáng mai mình chơi tiếp. Sáng mai mình chơi tiếp xong rồi tối mai mình chơi game khác sau anh em ạ. Nghỉ thôi. Hôm nay liêu tiêu diêu đến đây thôi, làm 2 vụ. Cứ mỗi ngày 2 vụ là đẹp. Hẹn anh em cái lồn như vậy. Lại hồi tưởng rồi. My family runs a shipping business in San Francisco. We used to have 2 ships a week. Hẹn anh em ngày mai nhá. Shipping for 2 generations. Nghỉ thôi. I've never been on a voyage anywhere. I feel like Odysseus in the beginning of his journey. The Odyssey took 10 years, Cole. This is the American century. America can rule the world after we win this war. We need to stay alive, Cole. These men are counting on us. Have you heard what the veterans are saying to each other? No. Golden Gate and 48. That's 4 more hard years of fighting. Không biết bao nhiêu vụ là phá đảo. Chưa biết nữa. Phá cũng được phải 6-7 vụ rồi đấy. Giờ Fallen Idol. Úi da. Idol sao ngã. Chắc là Idol lại thác loạn rồi. Nghe có vẻ hấp dẫn đấy chứ. Nhưng mà mình để mai được. Sao? Cảm ơn bên nhé, cảm ơn cậu. Cảm ơn anh em hôm nay tặng quà nhá. Phelps, Bukowski, you have a new case. 2 phụ nữ uống rượu khi lái xe. How was that a case? The broad says she was doped and that somebody tried to kill her. Where did this take place? That's the bitch you're gonna love. Right across the street. What? Ngay phía bên kia đường á. Chevy Styline took a nosedive off the escarpment, fetched up underneath the Cola King billboard. Up to it, boys. We got bad guys to catch. What the fuck? He ran the light on Olympic, and we finally collared him on Temple. See you later, Phil. Mai chơi tiếp các cậu ơi.